của các tư lệnh, chính ủy của các chính ủy, tướng của các tướng, thầy của các bậc thầy về quân sự. Ban tổ chức nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu đồng chí Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Tổng Tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam. Vâng, vừa rồi khi nghe những lời giới thiệu đầy tự hào ấy, chắc hẳn tất cả chúng ta đều nhận ra đó chính là Đại tướng Võ Nguyên Giáp, vị tướng huyền thoại, người anh cả Quân đội Nhân dân Việt Nam, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Và giờ đây, kính mời quý vị chúng ta cùng lắng lòng để nhìn lại cuộc đời và sự nghiệp của người anh hùng dân tộc ấy, một thiên tài quân sự kiệt xuất, một nhân cách lớn đã hy sinh trọn đời mình cho sự độc lập và tự do của Tổ quốc. Đại tướng Võ Nguyên Giáp sinh ngày 25 tháng 8 năm 1911 tại tỉnh Quảng Bình, nay thuộc tỉnh Quảng Trị. Không chỉ là một nhà chỉ huy quân sự và nhà hoạt động chính trị tại Việt Nam, ông còn là đại tướng đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam, đại tướng chỉ huy chính trong chiến tranh Đông Dương và chiến tranh Việt Nam. Ông tham gia vào nhiều chiến dịch quan trọng như chiến dịch biên giới Thu Đông, trận chiến Điện Biên Phủ, chiến dịch Tết Mậu Thân, chiến dịch năm 1972 và chiến dịch Hồ Chí Minh. Đại tướng Võ Nguyên Giáp là nhà chỉ huy quân sự nổi bật nhất bên cạnh Hồ Chí Minh trong suốt cuộc chiến và là lãnh đạo nhiều chiến dịch lớn cho đến khi chiến tranh kết thúc. Suốt cuộc đời hoạt động cách mạng hơn 80 năm, đồng chí đã có nhiều đóng góp lớn lao cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc. Đại tướng được nhân dân kính trọng và là niềm tự hào của toàn dân tộc ta. Ngày 13 tháng 3 năm 1954, trận đánh tại thung lũng Điện Biên Phủ bắt đầu. Đây là chiến dịch lớn nhất trong cuộc kháng chiến chống Pháp của nhân dân Việt Nam. Thung lũng Điện Biên nằm giữa núi rừng hiểm trở của Tây Bắc Việt Nam. Pháp xây dựng một tập đoàn cứ điểm kiên cố tại đây. Chúng muốn cắt đứt đường tiếp tế và tiêu diệt chủ lực Việt Minh. Pháp tin rằng Điện Biên Phủ là pháo đài bất khả xâm phạm. Quân Pháp có hơn 16.000 lính, xe tăng và pháo hạng nặng. Mỹ viện trợ cho Pháp nhiều vũ khí và phương tiện hiện đại. Việt Minh huy động hơn 50.000 bộ đội và hàng chục ngàn dân công. Đại tướng Võ Nguyên Giáp chỉ huy chiến dịch với phương châm đánh chắc, tiến chắc. Đợt 1 bắt đầu ngày 13 tháng 3, tấn công Him Lam và Độc Lập. Đây là những cứ điểm mở đầu cho chiến thắng vang dội. Pháo binh ta bắn phá dữ dội khiến Pháp rúng động. Đợt 2 bắt đầu ngày 30 tháng 3, đánh vào các đồi trọng yếu. Bộ đội ta chiến đấu anh dũng tại Forget Dominic Island. Đồi Island trở thành nơi diễn ra nhiều trận đánh ác liệt nhất. Dưới làn đạn pháo, quân ta từng bước tiến sát sở chỉ huy Pháp. Dân công kéo pháo bằng tay vượt núi, góp công lớn vào chiến dịch. Đợt 3 bắt đầu ngày 1 tháng 5, mở màn tổng công kích. Quân ta đánh thẳng vào Mường Thanh, trung tâm chỉ huy của Pháp. Ngày 7 tháng 5 năm 1954, tướng Decatrix bị bắt sống tại hầm chỉ huy. Tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ hoàn toàn sụp đổ. Hơn 16.000 lính Pháp bị tiêu diệt hoàn toàn hoặc bị bắt làm tù binh. Lá cờ chiến thắng tung bay trên nóc hầm chỉ huy Pháp. Chiến thắng này buộc Pháp phải ký Hiệp định Geneva năm 1954, hiệp định chấm dứt chiến tranh ở Đông Dương. Chiến thắng Điện Biên Phủ cổ vũ các dân tộc bị áp bức trên thế giới. Chiến thắng Điện Biên Phủ là một bản hùng ca bất diệt, và tại Eminvoice, mỗi giải pháp hóa đơn chúng tôi cung cấp là một cứ điểm công nghệ vững chắc, giúp doanh nghiệp làm chủ cuộc chơi. Với tầm nhìn trở thành doanh nghiệp dẫn đầu về giải pháp hóa đơn và nằm trong top 10 đơn vị nền tảng chuyển đổi số tại Việt Nam, Eminvoice cam kết đồng hành cùng các chủ doanh nghiệp, những vị chỉ huy của thời đại mới. Thưa quý vị, chiến thắng Điện Biên Phủ không chỉ là một mốc son chói lọi trong lịch sử, mà còn là bản hùng ca bất diệt về ý chí và khát vọng con người Việt Nam. Vang dội năm châu, chấn động địa cầu. Sức mạnh ấy không chỉ đến từ trang bị hay vũ khí, mà còn đến từ tinh thần đoàn kết, dám nghĩ lớn và sự sáng tạo không ngừng nghỉ. Ngày hôm nay, chiến trường năm xưa ấy đã lặng tiếng súng, nhưng ngọn lửa Điện Biên vẫn luôn rực cháy trong mỗi chúng ta.
Đó là lời nhắc nhở cho thế hệ trẻ mới Invoi hôm nay. Hãy sống có lý tưởng, dám dấn thân, dùng tri thức và công nghệ để đưa giá trị Việt Nam vươn xa trên trường quốc tế. Liều lên chiến đấu, min vui sáng niềm tin, giữ vững minh bạch bằng giải pháp thông